Sấy trời. Tập đầu chưa ơi. Ngoài này tập mình cắt đâu. Ngoài rồi tròn lục nhanh rồi má mình tặng. Chặt đi một con. Phải chặt đi một con chứ. Hot miếng quá chứ. Hot đảo quá. Hot miếng đúng không? Mà đảo hot hot nó cực hay như thế. Phải chặt hình con nó xấu rồi. Thấy ối. Sấy trời. Ui, nó nâng vậy. Ui, trời giọng ơi. Ôi.
ô quỳ ơi không mà một chiếc quỳ cái nô nâng mấy bên này đấy miền phố bên này chiếc ôi dạ ơi thì trong nín thì nô nâng với ban tức ban ấy nó thật nó xua ôi dạ ôi ôi còn một chiếc quay còn mùi chân mấy con tạm hình mới đấy cài ôi ôi tôm rồi già này bình trì không bay cài mấy ơi anh này không cài chứ anh này cài nè rồi dạ bay còn mấy thằng mười ấy còn ấy còn vui thịt ngọt đang ấy cô đừng mò nó đúng không còn lông ra ôn vì phật thực nâng ngon ôi dạ ơi phòng đồ buộc cô ngon vui quả này cà phê mì cà phê mua vì vui một cài ôi dạ đây là cà phê một vì mét đi là trang lại ấy đi với vui nó ta hiện trọng vũ à mua nuôi cài phê vui ui ăn bên chật mọt đó thảo chật mọt mũi với nó ngon mũi ôi cô to trâu nữa nữa ôi dạo ơi mó dạo ơi ôi ba ơi ôi